Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một khu nhà xưởng mà nếu muốn đi bộ từ đầu này sang đầu kia, bạn có khi sẽ phải mất cả ngày trời. Mà không thể đi bộ, bắt buộc phải leo lên một chiếc xe buýt nội bộ, gọi một chiếc taxi hoặc lái xe riêng, chạy trên những con đường có cả đèn giao thông và ngã tư ngay trong sân xưởng. Đó chính là bức tranh chân thực nhất về siêu nhà máy BYD Trịnh Châu tại Hà Nam, Trung Quốc. Và đây chỉ là một nhà máy mà thôi. Để hình dung về mức độ khổng lồ theo những số liệu vệ tinh mới nhất từ Business Insider, chúng ta hãy bỏ qua những thuật ngữ kỹ thuật phức tạp và cùng tìm hiểu xem nơi này rộng lớn ra sao qua những hình ảnh, những so sánh gần gũi nhất. Chỉ trong vòng hơn 1 năm, bằng tốc độ xây dựng như vũ bão, BYD đã gom thêm đất, quây rào và mở rộng diện tích siêu nhà máy Trịnh Châu từ 10,6 km vuông lên con số 22,5 km vuông. Đây là một nhà máy sản xuất ô tô điện của Trung Quốc. Nhưng 22,5 km vuông thực sự lớn đến mức nào? Hãy lấy quận Hoàn Kiếm cũ ở Hà Nội làm thước đo. Toàn bộ quận Hoàn Kiếm với phố cổ, Hồ Gươm, các khu trung tâm thương mại và hàng chục nghìn hộ dân có diện tích là 5,29 km vuông. Nghĩa là chỉ riêng cái nhà máy BYD ở Trịnh Châu đã rộng gấp gần 4 lần toàn bộ quận Hoàn Kiếm cũ. Nếu mà cộng những cái diện tích quận lõi Hà Nội cũ như là Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa lại với nhau thì nhà máy này cũng nằm vừa vặn ở bên trong. Và nếu đem so sánh với đối thủ lớn nhất của họ là Tesla ở Mỹ, nhà máy Gigafactory lớn nhất và niềm tự hào của Elon Musk đặt tại bang Texas của Mỹ, rộng khoảng 3,53 km vuông. Như vậy một mình siêu nhà máy Trịnh Châu đã lớn hơn 6 lần siêu nhà máy lớn nhất của Tesla. Nếu đem trải ra các sân bóng đá tiêu chuẩn quốc tế, nơi này đủ rộng để nhét vừa hơn 3.100 cái sân bóng đặt cạnh nhau. Nếu bạn cố ý đi tập thể dục dọc theo bờ rào hay quanh nhà máy này, hãy chuẩn bị tinh thần cho một quãng đường dài chừng 25 cho đến 30 cây số, thậm chí là còn dài hơn. Việc gọi đây là nhà máy thực sự là một sự khiêm tốn. Nó chính xác là một thành phố công nghiệp khép kín có quy hoạch, có hệ thống giao thông và đời sống xã hội riêng biệt. Khi vận hành hết công suất, đây là nơi làm việc và sinh sống của khoảng từ 60.000 đến 100.000 con người. Dân số này đông hơn dân số của nhiều thị trấn, thậm chí cả một huyện thị ven đô. Để nuôi sống và chăm sóc ngần ấy con người làm việc thoải mái mỗi ngày mà không bị hỗn loạn, BYD đã xây dựng một hạ tầng rực rỡ và chu đáo đến từng chi tiết. Về chuyện đi lại, bên trong nhà máy là hệ thống đại lộ 4 đến 6 làn xe, có ngã tư, đèn giao thông, biển báo giới hạn tốc độ và vạch kẻ đường cho người đi bộ. Họ sở hữu một hệ thống xe buýt điện nội khu chạy liên tục theo giờ giấc, làm nhiệm vụ gom công nhân từ ký túc xá sang xưởng dập, từ xưởng sơn sang xưởng pin. Về chuyện ăn uống, nhà máy có những khu nhà ăn khổng lồ được vận hành như những nhà máy chế biến thực phẩm. Mỗi bữa ăn họ phục vụ hàng chục nghìn suất cơm cùng một lúc. Hãy tưởng tượng cảnh xào rau bằng những cái chảo tự động to như cái thuyền, nấu canh bằng những hệ thống nồi hơi khổng lồ và nấu cơm bằng những dây chuyền tự động. Mọi thứ đều nóng hổi, đa dạng từ món ăn khắp các vùng miền và hoàn toàn miễn phí hoặc giá siêu rẻ cho công nhân. Về chuyện ngủ nghỉ, ngay bên trong khuôn viên là những cụm ký túc xá cao tầng hiện đại được xây dựng cho công nhân và kỹ sư. Họ không phải lặn lội thuê nhà ở các khu nhà trọ chật chội bên ngoài, cũng không bao giờ phải trải qua cảm giác tắc đường hít khói bụi mỗi sáng đi làm. Bấm thang máy xuống đất, đi bộ vài bước hoặc trèo lên xe buýt nội khu là đã có mặt ở nơi mình làm việc. Về chuyện vui chơi và đời sống, mỗi kỹ sư hay công nhân đều có thể sống bên trong thành phố này cả tháng trời mà không cần bước chân ra ngoài Trịnh Châu. Ngay bên trong đã có hàng loạt siêu thị lớn, cửa hàng tiện lợi bạt ngàn, quán cà phê, cắt tóc, phòng gym, sân bóng rổ, sân bóng đá cỏ nhân tạo, thậm chí cả hệ thống y tế với bác sĩ túc trực 24/7 để chăm sóc sức khỏe. Độ lớn về diện tích hay sự tiện nghi của những cái thứ này chỉ là phần vỏ. Sức mạnh đáng sợ nhất của siêu nhà máy 22,5 km vuông nằm ở tốc độ làm việc bên trong các phân xưởng. Với việc mở rộng mặt bằng gần gấp đôi, BYD đang đẩy công suất thiết kế của tổ hợp Trịnh Châu lên mức mục tiêu 1,8 triệu chiếc xe điện mỗi năm. Hãy cùng làm một bài toán chia nhỏ đơn giản để thấy con số này khủng khiếp đến mức nào. Một năm có 365 ngày, mỗi ngày nhà máy sẽ phải sản xuất gần 4.930 chiếc xe. Một ngày có 24 giờ, mỗi giờ có khoảng 205 chiếc xe hoàn thiện. Một giờ có 60 phút, trung bình cứ khoảng 20 giây, lại có một chiếc xe ô tô mới toanh, bóng bẩy, lướt ra khỏi các dây chuyền lắp ráp. Trong lúc bạn đứng lên rót một cốc nước hay cúi xuống buộc lại đôi giày hoặc là chớp vài cái mắt xem video này, đã có 2 đến 3 chiếc xe được hoàn thiện từ trong xưởng chạy ra ngoài sân. Làm thế nào họ đạt được tốc độ phi thường không tưởng đó? Câu trả lời nằm ở sự hợp tác tuyệt đối giữa hàng nghìn robot công nghiệp hiện đại với đôi bàn tay khéo léo của con người qua 4 phân xưởng chính. Một là xưởng dập, nơi biến những cuộn kim loại thành hình hài. Hai là xưởng hàn, đây là vũ điệu của những cánh tay robot. 3 là xưởng sơn, mùng đất được mệnh danh là sạch hơn cả phòng phẫu thuật. Và 4 là xưởng lắp ráp, nơi thổi hồn cho cỗ máy.
Xưởng lắp ráp là xưởng sôi động nhất, sáng sủa nhất và có nhiều công nhân làm việc nhất. Bộ khung xe đã sơn đẹp đẽ sẽ được di chuyển trên những băng chuyền khổng lồ chạy trên cao hoặc lướt dưới đất. Khi xe đi qua từng trạm, công nhân và các robot hỗ trợ sẽ lắp từng món đồ vào. Ghế ngồi bọc da, vô lăng, màn hình cảm ứng xoay, bánh xe, cụm đèn pha, mạng lưới dây điện phức tạp. Và bước quan trọng nhất của một chiếc xe đó là lắp pin. Khối pin nặng hàng tạ sẽ được một robot tự hành luồn chuẩn xác vào gầm xe từ phía dưới, rồi tự động dùng tay máy để vặn ốc cố định. Khi chiếc xe đi đến cuối dây chuyền, một công nhân sẽ bước đến, bấm nút khởi động, dọi đèn kiểm tra lần cuối, rồi đưa chiếc xe ra ngoài. Một sinh mệnh cơ khí vừa chính thức chào đời. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao xe của BYD lại có xu hướng giá rẻ hơn nhiều hãng xe trên thế giới, dù công nghệ thì hiện đại, xe đi êm và nhiều tính năng? Tại sao các hãng xe khác đôi khi phải dừng nhà máy cả tháng trời vì thiếu một con chip hay một món linh kiện nhỏ, còn BYD thì cứ chạy đều đều 20 giây một xe? Bí mật nằm ở chiến lược tự cung tự cấp từ A đến Z. Khi có một nhà máy rộng 22,5 km2, phần đất mới được mở rộng, không chỉ dùng làm thêm xưởng lắp ráp, BYD xây luôn nhà máy sản xuất pin khổng lồ thuộc công ty con nằm ngay bên trong khuôn viên Trịnh Châu. Thay vì phải sản xuất pin ở một nơi cách đó hàng trăm cây số, đóng thùng cẩn thận, thuê xe tải chở đi với rủi ro tắc đường, tai nạn, chi phí xăng dầu đắt đỏ, thì ở đây, viên pin vừa làm xong ở một xưởng nọ sẽ được đặt lên một dải băng chuyền hoặc một chuyến xe chạy thẳng sang xưởng lắp ráp xe ở bên kia chỉ mất vài phút, và họ chẳng tốn bất kỳ một đồng tiền nào để thuê xe tải đường dài. Không chỉ pin, động cơ điện truyền thống, hệ thống điều hòa nhiệt độ, cụm đèn chiếu sáng, các hệ thống dây điện phức tạp, màn hình giải trí và thậm chí cả các bộ phận bằng nhựa, phần lớn đều được làm ra ngay trong xưởng 22,5 km2 này. Khi bạn tự làm ra mọi thứ trên cùng một mảnh đất, chi phí vận chuyển gần như là bằng không, bởi vì tiết kiệm được vô số xăng dầu, bốc xếp, kho bãi. Thời gian chờ đợi cũng gần như bằng không. Cần bao nhiêu pin là có ngay bấy nhiêu, không bao giờ sợ đứt gãy chuỗi cung ứng hay bị nhà cung cấp ép giá, và kiểm soát chất lượng được tuyệt đối. Mình tự làm ra linh kiện, mình biết rõ nó tốt hay xấu ở đâu để sửa ngay lập tức mà không phải gửi trả hàng qua lại mất thời gian. Chính nhờ cách làm vét cạn chuỗi giá trị này, chi phí để tạo ra một chiếc BYD được ép xuống mức thấp nhất có thể. Đó là vũ khí tối thượng giúp họ cạnh tranh sòng phẳng và khiến cả những ông lớn ô tô lâu đời của châu Âu hay Mỹ cũng phải lo lắng. Một trong những lý do khiến BYD phải vội vã mở rộng diện tích xưởng từ 10,6 lên 22,5 km2 chính là để xây dựng một khu vực cực kỳ độc đáo, trường đua và khu thử nghiệm xe đa địa hình ngay bên trong nhà máy. Ở các hãng xe khác, xe sản xuất xong phải đưa đến các trung tâm kiểm nghiệm xa xôi trên núi hoặc sa mạc để thử. Còn ở Trịnh Châu, BYD mang cả sa mạc và sông suối về nhà. Ngay bên trong mảnh đất 22,5 km2 này, họ đã xây dựng một ngọn núi cát trong nhà cao 30 m để thử sức làm dốc sa mạc, chống trơn trượt của các dòng xe gầm cao địa hình như các mẫu xe mà họ đang phát triển, hay một hồ nước sâu 70 m với các rãnh ngầm nước dài để thử nghiệm khả năng lội nước, chống rò rỉ điện và khả năng bơi nổi trên mặt nước của xe điện BYD trong trường hợp khẩn cấp như lũ lụt. Rồi là các đoạn đường đua tốc độ cao và đường gồ ghề. Xe vừa rời dây chuyền có thể được lái thẳng ra đường đua nội khu để đạp thót ga, kiểm tra hệ thống phanh, hệ thống treo và độ êm ái trước khi chính thức xuất xưởng. Việc tích hợp cả trường đua vào trong nhà máy là một minh chứng cho thấy BYD không chỉ muốn làm xe nhanh mà còn muốn mọi tính năng điên rồ nhất của xe phải được kiểm chứng ngay tại chỗ trước khi giao đến tay khách hàng. Vì họ hiểu quy luật này sâu sắc hơn ai hết. Thay vì xây 10 cái nhà máy nhỏ rải rác ở 10 nơi khác nhau, mỗi nơi phải tốn tiền xây cổng, thuê bảo vệ, mua máy móc riêng, xây dựng hệ thống nước thải riêng, lập ban giám đốc riêng, họ dồn toàn bộ nguồn lực, tiền bạc và con người để xây một cái xưởng 22,5 km2 ngay tại Trịnh Châu. Nhưng câu chuyện 22,5 km2 vẫn chưa phải là điểm dừng lại cuối cùng. Theo các bản quy hoạch dài hạn và lộ trình phát triển qua 8 giai đoạn mà BYD cùng chính quyền Trịnh Châu đã vạch ra, siêu nhà máy Trịnh Châu trong tương lai sẽ hướng đến tổng diện tích quy hoạch lên đến 130 km2. Siêu nhà máy Trịnh Châu không chỉ là nơi làm ra những chiếc xe bán chạy nhất thế giới, nó là một minh chứng sống động cho cách ngành công nghiệp ô tô toàn cầu đang thay đổi một cách dữ dội. Hơn 100 năm trước, Henry Ford từng làm thế giới kinh ngạc khi tạo ra dây chuyền sản xuất ô tô hàng loạt tại Mỹ, đưa ô tô đến với người dân bình thường. Nhiều thập kỷ sau, người Nhật Bản tạo ra triết lý sản xuất siêu tiết kiệm, không lãng phí, thống trị thế kỷ 20. Và ngày nay, một nơi nằm giữa miền Trung của Trung Quốc, BYD đang viết tiếp một câu chuyện mới cho thế kỷ 21 với phong cách siêu quy mô, siêu tích hợp. Một nơi mà tốc độ không tưởng của robot, sự khép kín tuyệt đối từ nguyên liệu pin đến chiếc xe thành phẩm và quy mô
của một nhà máy, chính xác là một thị trấn 100.000 dân được hòa quyện lại trên mặt bằng 22,5 km vuông để tạo ra những chiếc xe điện. Khi bạn nhìn vào độ rộng lớn và nhịp đập 20 xe mỗi giây của nơi này, bạn đang không chỉ nhìn vào một bức tường bê tông hay những mái nhà xưởng, bạn đang nhìn thấy một cỗ máy kinh tế khổng lồ đang chạy với tốc độ tối đa, đưa xe điện lướt đi đến mọi ngóc ngách trên hành tinh này.